chuyện tình của Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân đã được xác nhận. Chồng của Phùng Thiệu Phong tức giận lên án việc vượt quá giới hạn. Tại lễ trao giải Starlight, ánh mắt rực lửa của Lâm Canh Tân và hoa tulip hồng của Triệu Lệ Dĩnh đã hòa quyện vào nhau. Từ công chúa điệp viên đến Tây Du Ký. 7 năm lễ hội của người hâm mộ chính phú đã gặp gỡ những video đêm khuya của các tay săn ảnh. Bộ phim tình cảm lãng mạn dựa trên thực tế này có phải là dịch vụ hậu mãi ngọt ngào hay là chiêu tiếp thị thông minh? Ngay khi Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân chạm mắt trở thành từ khóa tìm kiếm thịnh hành số 1, ly trà sữa trên tay mọi người đã không còn mùi thơm nữa. Ai có thể ngờ rằng chiếc máy quay 4K có độ phân giải cực cao tại lễ trao giải Starlight lại trở thành chiếc kính lúp giúp mọi người tìm đồ ngọt. Lâm Canh Tân nhìn thẳng vào Triệu Lệ Dĩnh. Đôi mắt nóng như lửa. Với vai diễn mới, cô đột nhiên cúi đầu và mỉm cười nhẹ. Vào thời điểm này, những người hâm mộ ủng hộ chính phú này trực tuyến đều vô cùng phấn khích. Đây có phải là dịch vụ hậu mãi ngọt ngào từ đoàn làm phim Du Hành cùng Phượng Hoàng, hay có tin tức lớn nào sắp được tiết lộ không? Một tay săn ảnh đã phát hiện ra đoạn video ghi lại cảnh hai người cùng nhau trở về một khu dân cư sang trọng ở Thượng Hải vào đêm khuya. Bây giờ, vụ bê bối đã leo thang như một bộ phim truyền hình. Trong video, Triệu Lệ Dĩnh đeo vòng tay hình cáo hợp tác với Phượng Hoàng Du Ký và cầm một bó hoa tulip màu hồng. Đây là loài hoa yêu thích của Lâm Canh Tân, như tất cả người hâm mộ anh đều biết. Đây quả là một đòn tấn công ngọt ngào gấp đôi. Trùng hợp hơn nữa là ngày hôm sau, chồng cũ của Triệu Lệ Dĩnh là Phùng Thiệu Phong đã vô tình đăng một bài viết trên Weibo với nội dung. Điều này ngay lập tức khiến sự việc trở nên nổi tiếng hơn. Một số cư dân mạng còn phát hiện Lâm Canh Tân cố ý chọn ngày 20 tháng 5 để bay từ Thượng Hải đến Trùng Khánh để gặp Triệu Lệ Dĩnh. Cả hai đều mặc trang phục đôi thỏ và chó với tượng trưng cho cung hoàng đạo của nhau. Đây chỉ đơn giản là phần tiếp theo có thật của Du Hành cùng Phượng Hoàng. Đây là cặp đôi ngọt ngào nhất trong làng giải trí trong nước. Người hâm mộ chính phú đã vô cùng xúc động khi xem lại những video cũ của chính phú Tinh Nguyệt trong Sở Kiều Truyện về cách đây 7 năm. Đặc biệt là chú gấu bông được Lâm Canh Tân đặc biệt tặng cho Triệu Lệ Dĩnh năm đó. Mọi người đều nhớ lại chuyện đó nhiều lần. Mặt khác, có người đưa ra dữ liệu từ báo cáo bảo vệ quyền riêng tư của người nổi tiếng và lạnh lùng nói rằng, 85% nghệ sĩ từng bị người hâm mộ riêng tư quấy rối. Điều này hoàn toàn đáng và chỉ ghi lại được cảnh phát sóng trực tiếp ngượng ngùng của hai người khi họ trò chuyện về kịch bản. Tuy nhiên, những cư dân mạng theo dõi cuộc vui lại thắc mắc về ngôn ngữ của hoa tulip hồng, nó tượng trưng cho tình yêu vĩnh cửu. Đây chỉ là sự trùng hợp ngẫu nhiên hay họ đang âm thầm đưa ra thông báo chính thức? Nhìn vào những năm tháng họ làm việc cùng nhau, đây chỉ là một hình ảnh thu nhỏ của những bộ phim tình cảm lãng mạn trong ngành giải trí trong nước. Tôi còn nhớ khi quay Sở Kiều Truyện năm 2017. Lâm Canh Tân đã lau nước mắt cho Triệu Lệ Dĩnh đang khóc lớn trên phim trường, khiến những người hâm mộ chính phú đời đầu ngay lập tức phải lòng họ. Bây giờ là lúc công bố những cảnh quay hậu trường được đoàn làm phim Du Hành cùng Phượng Hoàng. Giữa mùa hè, nhiệt độ lên tới 38 độ C, Lâm Canh Tân tự nhiên cầm quạt nhỏ cho Triệu Lệ Dĩnh. Cư dân mạng nói. Một nhà phê bình phim truyền hình nổi tiếng đã nói rất đúng. Mọi người đều đổ mọi sự hối tiếc về cốt truyện trong 7 năm qua lên hai con người thật này. Năng lượng mơ mộng tập thể này còn gây nghiện hơn cả chính bộ phim truyền hình. Vào thời điểm mọi người đang lên kế hoạch ăn mừng, studio của Triệu Lệ Dĩnh bất ngờ đăng tải bức ảnh 9 ô vuông ghi lại cảnh cô thức khuya nghiên cứu kịch bản trên phim trường Xiao Giang Sờ Hớt. Một số cư dân mạng tinh ý nhận thấy chiếc vòng tay cáo trên cổ tay cô đã mất, đồng thời còn tìm thấy dòng chữ tuyên ngôn của phụ nữ độc lập được viết trên bảng trắng của đoàn làm phim ở phía sau. Điều thú vị hơn nữa là khi Lâm Canh Tân phát sóng trực tiếp gần đây, trên giá sách phía sau anh, tu dưỡng bản thân của diễn viên và luật dân sự, quyền cá nhân được đặt gần nhau. Được mọi người coi là tuyên bố im lặng. Liệu màn sương mù bao phủ khắp phim ảnh,
truyền hình, pháp lý này có phải là chiêu trò quảng cáo có chủ đích hay có sự thật không thể nói ra đằng sau nó? Khi thấy ghế lướt sóng cùng Phượng Hoàng đạt 3 điểm trên đao bần thì đã âm thầm trở thành chủ đề hot. Chúng ta có nên nhìn lại và xem kỹ năng cơ bản của các diễn viên như thế nào không? Bạn là người đang theo dõi cuộc vui ở đây. Bạn nghĩ đây là tình yêu đích thực đang đến hay bạn nghĩ đây là tiếp thị của chuyên gia? 02. Triệu Lệ Dĩnh bị phát hiện không trang điểm khi đi mua sắm ở Thượng Hải. Làn da ngăm đen được dân mạng tranh cãi nảy lửa, ảnh thô cho thấy tình trạng thực tế. Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện tại một khu thương mại ở Thượng Hải mà không trang điểm. Sự tương phản giữa màu da thật của cô và hình ảnh trên màn ảnh đã gây ra nhiều tranh cãi gay gắt. Cô đã rám nắng và tăng cân để đảm nhận vai diễn. Và thừa nhận rằng khuôn mặt của diễn viên minh bằng sức mạnh của mình rằng sự quyến rũ của cô đến từ công việc chứ không phải làn da hoàn hảo. Vụ bê bối ảnh nhạy cảm này đã xé toạc các bộ lọc tinh tế của ngành công nghiệp giải trí và cũng khiến công chúng phải suy nghĩ lại về vẻ đẹp thực sự. Tối ngày 25 tháng 4, Triệu Lệ Dĩnh bất ngờ xuất hiện tại một khu thương mại ở Thượng Hải. Nữ diễn viên hàng đầu 38 tuổi mặc bộ vest trắng và giày thể thao. Ngồi ở khu vực nghỉ ngơi ngoài trời và trò chuyện với bạn bè mà không trang điểm, và những bức ảnh thô do người qua đường chụp lại đã nhanh chóng gây sốt trên toàn bộ Internet. Trong ảnh, làn da của cô trông hơi tối, có thể thấy rõ nếp nhăn ở mũi má và quầng thâm dưới mắt, hoàn toàn trái ngược với hình ảnh về làn da trắng lạnh của cô trên màn hình. Chương trình phát sóng trực tiếp không trang điểm bất ngờ này đã xé toạc một góc bộ lọc tinh tế của ngành giải trí và cho công chúng thấy được cuộc sống thực sự đằng sau một tấn công ảnh thô, khoảnh khắc không dùng bộ lọc của các ngôi sao nữ nổi tiếng. Vào lúc 3 giờ 17 phút chiều ngày hôm đó, Triệu Lệ Dĩnh, đạo diễn của Xiao Giang Sơ Hớt, cùng chị họ đã xuất hiện tại một trung tâm mua sắm ở Thượng Hải. Cô ấy đội mũ bóng chày màu đen và đeo mặt nạ trong suốt quá trình, chỉ tháo mặt nạ ra để thở khi ngồi xuống nghỉ ngơi. Trong những bức ảnh do người qua đường chụp, làn da của cô có tông màu vàng tự nhiên, vùng chữ T hơi nhờn, có những đốm nắng mờ trên gò má và nếp nhăn mờ hiện rõ ở khóe mắt khi cô cười. Một blogger làm đẹp phân tích, tình trạng da của cô ấy là điển hình của da công sở. Việc trang điểm liên tục khi quay phim khiến hàng rào bảo vệ da bị tổn thương, cùng với tác hại của tia cực tím. Tình trạng xỉn màu và đốm nắng đều là di chứng của nghề nghiệp. Nhưng nếu nhìn kỹ, bạn sẽ thấy Triệu Lệ Dĩnh vẫn có nét quyến rũ độc, khuôn mặt nhỏ bằng lòng bàn tay với đường nét thon gọn, chiếc mũi cao và ba chiều, đôi mắt cong thành hình lưỡi liềm khi cô cười. Cư dân mạng Shanghai Xiao Nan bình luận. Ngoài đời cô ấy gầy hơn nhiều so với trong ảnh, những bức ảnh thô khiến cô ấy trông giản dị hơn. Điều thú vị hơn nữa là cô đeo một chiếc nhẫn trơn ở ngón áp út bên trái. Người hâm mộ nhận ra đây là món quà do con trai cô tặng, trở thành chi tiết ấm áp nhất trong bức ảnh. 2. Đằng sau sự tranh cãi. Nỗi lo về khuôn mặt trần trong ngành giải trí. Cuộc tranh cãi về ảnh thô này phản ánh sự méo mó trong hệ sinh thái thẩm mỹ của ngành công nghiệp giải trí. Khi cư dân mạng tranh cãi trong phần bình luận về việc liệu làn da ngăm đen có phải là thiếu chuyên nghiệp hay không, stylist kỳ cựu Tony Giang đã đăng trên WeChat Moment. Những người nổi tiếng bị chế giễu vì không trang điểm vì công chúng coi hình ảnh, nhưng sự chuyên nghiệp thực sự nằm ở diễn xuất, chứ không phải là làn da trắng sáng mãi mãi. Trên thực tế, Triệu Lệ Dĩnh đã có dấu hiệu về tối sầm từ lâu. Vào tháng 3 năm 2025, bộ phim Mê Hoa Nắng có sự tham gia của cô đã hoàn thành. Bộ phim kể về sự tái sinh của một người phụ nữ được thả ra khỏi tù. Để gần hơn với vai diễn, cô cố tình nhuộm da rám nắng và tăng 10 pound. Một thành viên đoàn làm phim tiết lộ. Jin Bao quay phim ở sa mạc Gobi trong 3 tháng, ngày nào cũng tiếp xúc với gió và nắng, kem chống nắng cũng không chịu được. Trong chương trình tạp kỹ Celebrity Player, cô từng xuất hiện không trang điểm để hoàn thành thử thách và thẳng thắn chia sẻ, gương mặt của diễn viên chính là bức tranh của vai diễn, không cần phải hoàn hảo mãi mãi. Thái độ thực sự này hoàn toàn trái nghi và lưu đào.
Khi Vương Phi xuất hiện tại một sự kiện mà không trang điểm, quầng mắt và nếp gấp mũi má của cô đã gây ra nhiều tranh cãi, nhưng cô lại được khen ngợi vì sống một cuộc sống trong suốt. Lưu Đào để lộ mặt một trong buổi phát sóng trực tiếp và thẳng thắn nói rằng nghệ quầng thâm dưới mắt là huy chương của việc nuôi dạy con cái. Nhưng nhìn vào một số ngôi sao nổi tiếng, họ thậm chí còn phải có thợ chỉnh sửa ảnh đi theo họ trong suốt những bức ảnh chụp đường phố ở sân bay, đặt hình ảnh hoàn hảo của họ lên trên thực tế. 3. Sự thật về chăm sóc da. Mật mã làn da của người nổi tiếng. Trả lời câu hỏi của cư dân mạng về vấn đề làm đen da, đội ngũ chăm sóc da của Triệu Lệ Dĩnh đã lần đầu tiên tiết lộ kế hoạch chăm sóc da hàng ngày của cô. 1. Chống nắng là điều quan trọng nhất. Mặc dù tôi cần phải tắm nắng để quay phim, tôi vẫn phải tẩy hàng ngày và thoa lại sau mỗi 2 giờ. Đồng thời, tôi cũng sử dụng kem chống nắng vật lý như mũ rộng vành và ống tay áo chống nắng. 2. Đơn giản hóa việc chăm sóc da, sử dụng sữa rửa mặt có chứa axit amin gội nước dưỡng ẩm vào buổi sáng. Dầu dưỡng gội kem phục hồi vào ban đêm, đắp mặt nạ dưỡng ẩm 2 lần một tuần và tránh sử dụng quá nhiều lớp sản phẩm. 3. Điều chỉnh chế độ ăn uống, uống một cốc nước mật ong vào bữa sáng. Ăn cá và rau hấp vào bữa trưa, thay gạo trắng bằng gạo lứt vào bữa tối, tránh ăn đường và dầu mỡ. 4. Hỗ trợ làm đẹp y khoa, thực hiện Thermate 2 lần một năm để cải thiện đường nét khuôn mặt. Trẻ hóa da bằng ánh sáng 1 lần một năm để cải thiện tình trạng xỉn màu, nhưng từ chối các phương pháp tiêm chất làm đầy, nhấn mạnh vào tiêu chí chống lão hóa mà không xâm lấn. Những phương pháp này có vẻ đơn giản, nhưng trợ lý tiết lộ, khi Jin Bao làm việc liên tục trong đoàn phim, cô ấy sẽ yêu cầu chuyên gia trang điểm thoa lại kem chống nắng trong giờ nghỉ quay phim và sau khi kết thúc công việc, cô ấy sẽ hoàn thành các bước chăm sóc da ngay cả khi cô ấy rất mệt mỏi. Chiến lược chăm sóc da khoa học của làm đẹp y khoa vừa phải này được giới trong ngành gọi là sự tiến hóa tự nhiên của Triệu Lệ Dĩnh. 4. Suy ngẫm trước công chúng. Giải pháp cho nỗi lo lắng về ngoại hình. Khi những bức ảnh mặt một của Triệu Lệ Dĩnh lan truyền trên mạng xã hội, doanh số bán kem nền trắng da lạnh của một thương hiệu mỹ phẩm đã giảm mạnh 30%. Cư dân mạng Nguyanim bình luận, cô ấy khiến tôi nhận ra rằng màu da tự nhiên cũng có thể đẹp. Sự thay đổi này trùng khớp với dữ liệu từ báo cáo phát triển thanh niên Trung Quốc, hơn 60% những người sinh sau năm 1995 đang bắt đầu từ chối quan điểm thẩm mỹ và thay vào đó theo đuổi trạng thái khỏe mạnh và tự nhiên. Điều đáng chú ý hơn là Triệu Lệ Dĩnh đã chứng minh bằng hành động của mình rằng sức mạnh chính là sự tự tin. Năm 2025, bộ phim Hoa Nắng có sự tham gia của cô đã phá vỡ kỷ lục doanh thu phòng vé 1,5 tỷ đô la, trở thành ứng cử viên sáng giá trong lễ hội Thanh Minh. Tỷ lệ người xem chương trình Star Player mà cô tham gia với tư cách khách mời thường trú đứng đầu danh sách. Quỹ từ thiện về dự án Dom Đóm Dinh do cô sáng lập đã tài trợ cho 3.000 trẻ em ở vùng núi. Những thành tựu này khiến cho cuộc tranh cãi về làn da đen trở nên không đáng kể. 5. Kết luận. Sự thật là mật khẩu giao thông mạnh mẽ nhất. Từ việc mua rau không cần trang điểm ở chợ rau đến trở thành nữ thần trên thảm đỏ các liên hoan phim. Triệu Lệ Dĩnh đã dùng 10 năm để chứng minh rằng sức hút của một diễn năng đảm nhiệm nhiều vai diễn khác nhau. Khi cô ngồi trên bậc thềm của một trung tâm mua sắm, mặc bộ đồ Givenchy trị giá 80.000 nhân dân tệ, khi cô xuất hiện mà không trang điểm để diễn giải cuộc đấu tranh của một tù nhân được thả. Những khoảnh khắc không hoàn hảo này thực sự đã ghép lại với nhau thành sự thật cảm động nhất. Có lẽ đúng như cô ấy đã nói trong cuộc phỏng vấn, khuôn mặt của tôi là nơi chứa đựng nhân vật, chứ không phải là vật trưng bày để khán giả đánh giá. Sự sáng suốt và lòng can đảm này chính là bí quyết giữ gìn tuổi thanh xuân hiếm có nhất trong ngành giải trí. Khi chúng ta ngừng ám ảnh về tình trạng da của người nổi tiếng và tập trung vào công việc cũng như phẩm chất bên trong của họ, thì cuộc tranh cãi do khuôn mặt một gây ra có thể được coi là sự thăng